Chào mọi người, hôm nay tôi muốn cùng cả nhà suy tư về một thắc mắc. Không biết đó chỉ là thắc mắc của riêng tôi thôi hay là thắc mắc của nhiều người khác. Tôi thắc mắc là liệu lớn tuổi có làm người ta bớt vui sống hay không? Tôi nhớ là hồi còn nhỏ đó, tôi rất là thích ăn kẹo, trái cây và những cái thứ ngọt ngọt giống như bao nhiêu những đứa trẻ khác. Mà cái thời của tôi, thời mấy chục năm trước đó thì nó nghèo lắm các bạn. Không phải chỉ nhà tôi nghèo không đâu, mà hình như tôi nhớ là mặt bằng chung xã hội thời đó nó như vậy luôn đó. Tôi thời đó thì ít khi nào được ăn vặt lắm, có tiền đâu mà mua ăn chứ. Cho nên mỗi khi có được mấy cục kẹo ăn hay là trái cây để ăn đó, tôi thấy sao mà nó ngon gì đâu. Đó là thời tôi còn con nít. Đến khi tôi thành thanh niên rồi, có tiền để mua kẹo rồi đó, thì tôi không có thèm ăn kẹo nữa luôn. Nhưng mà trái cây thì vẫn còn thèm. Tôi nhớ là lúc tôi cưới bà xã tôi thì tụi tôi thường hay chở nhau đi săn lùng mấy cái quán ăn ngon mà rẻ để thưởng thức. Có nghĩa là lúc đó tụi tôi ăn là để thưởng thức cái ngon của món ăn, chứ không có quan tâm đến phong cách phục vụ hay gì khác đâu. Lúc này ăn ở mấy cái quán lề đường, tụi tôi thấy bình thường, thậm chí còn mát mẻ nữa. Vậy mà hình như chỉ có vài năm sau thôi, tụi tôi thấy ngồi lề đường nó bụi bặm và nó nóng nực ghê. Cho nên cái thú vui ăn lề đường nó qua đi, tụi tôi phải vào nhà hàng ăn mới được. Hồi đó tụi tôi thường đi ăn buffet nướng ở nhà hàng, cũng hơi là đắt đỏ đó. Cho nên một tháng đi 1 đến 2 lần thôi, cũng gọi là được hưởng một chút thú vui sang chảnh của đời người. Vì là buffet nướng mà, cho nên vợ chồng tôi ráng sức ăn cho nhiều để lấy lại vốn. Rồi từ từ tôi thấy cố gắng ăn cho nhiều, nó no quá, làm mệt người ra. Cho nên tụi tôi chuyển sang chỉ ăn vừa đủ ngon thôi. Cái nữa là vợ chồng tôi đi ăn bây giờ không phải chỉ đơn thuần là để ăn ngon nữa, mà để thưởng thức cái dịch vụ, cái không gian ở nơi nhà hàng đó. Đùng một cái dịch Covid-19 nó tới, mấy cái nhà hàng bị đóng cửa hết trơn, nhà đều phải nấu ăn ở nhà. Mấy năm trời như vậy thành quen. Hết dịch rồi mà tôi cũng không có thèm quay lại ăn ở nhà hàng đó nữa. Phần vì các bạn biết đó, sau dịch kinh tế đi xuống mà, ai mà có tiền nhiều đi ăn nhà hàng ngoài đâu chứ. Thế là thêm một cái thú vui ăn nhà hàng đã ra đi. Hiện tại thì tôi chỉ ăn để no cái bụng, với chỉ để sống thôi, chứ cũng không có ham ăn cái gì cho ngon nữa. Đời người ngoài có cái chuyện ăn ra thì còn có cái thú vui lớn khác, đó là chơi. Hồi đó có một thời tôi thích đánh đàn lắm, cũng học đàn, cũng chơi được vài bài. Tới cách đây vài năm thì tự nhiên thấy chán cây đàn nên bỏ xó luôn rồi. Lúc trước khi còn trẻ, vợ chồng tôi chưa có em bé đó, thì rất là thích đi du lịch bằng xe máy. Cứ cuối tuần hay là lễ Tết là tụi tôi lấy xe máy chạy đi du lịch khắp nơi, vui ơi là vui. Đến khi có em bé rồi thì xe máy không còn thuận tiện để đi chơi nữa, tụi tôi chuyển sang mua xe hơi. Có xe hơi thì cả gia đình đều có thể đi đây đi đó thuận tiện hơn, nắng không tới chân, mưa không tới đầu. Nhưng mà bạn biết không, chi phí để nuôi xe hơi và đi du lịch bằng xe hơi nó tăng lên rất nhiều so với xe máy luôn. Khi bạn đi xe hơi đi du lịch thì bạn phải chọn khách sạn có bãi đậu xe hơi, mà khách sạn loại đó thì mắc hơn nhà nghỉ ven đường nhiều. Cho nên nhà tôi cũng lâu lâu mới đi du lịch bằng xe hơi một lần. Mà cái thói thường là một khi người ta đã đi được xe hơi thì người ta không có quay lại đi bằng xe máy đâu các bạn. Tôi bây giờ mà bảo tôi chạy xe máy một ngày mấy trăm cây số là tôi bó tay luôn đó. Đến đây thì tôi cũng nhiều khi suy nghĩ, thú vui ra đi theo thời gian là tại vì tôi già đi, hay là tại vì tôi không có nhiều tiền để theo đuổi thú vui đó nữa. Nếu bây giờ mà tôi có thật nhiều tiền thì sao? Tôi sẽ lại leo lên xe hơi và đi tung tăng khắp nơi chứ. Có thể là vậy đó. Bạn có nghĩ là nhân lúc tôi còn ham thích
thì tôi nên lấy hết tiền tiết kiệm của mình mà đi vòng quanh thế giới cho đã không? Nhưng mà đời người đâu có lựa chọn đơn giản như vậy được. Ít có ai sống, làm việc, kiếm tiền chỉ để lo lắng cho bản thân mình thôi đâu. Tiền tiết kiệm còn phải lo cho mai sau nữa chứ. Thôi thì chúc cho tôi và cầu chúc cho các bạn luôn tìm được cách để nuôi dưỡng đam mê của mình, để khi có điều kiện chúng ta còn đủ sức khỏe và nhiệt huyết để theo đuổi đam mê đó.